Khá nhiều bạn đã hỏi mình xem phim tiếng Anh với phụ đề tiếng Việt là một cách học tiếng Anh hiệu quả hay không. Thực ra mình không biết, khi mình học tiếng Việt, mình không xem phim Việt Nam đâu. Nhưng có một điều mình biết là nếu các bạn xem phim với phụ đề Việt thì sẽ có nhiều khi mà phụ đề ấy khiến các bạn hiểu sai nội dung của cảnh phim đó. Ví dụ như trong cảnh này của phim Sicario, nhân vật này nói về một bạn cũ mới gặp ở quán bar. Hey, he's a good guy. Divorced. Cái gì? Trung học ư? Anh ta nói divorce cơ, nghĩa là đã ly dị. Mình đã xem rất nhiều phim để tìm hiểu về độ chính xác của phụ đề Việt trong các phim tiếng Anh. Và quả là thể loại gặp rắc rối về phụ đề nhiều nhất là phim hài, phim hành động, phim viễn tưởng hoặc là phim tình cảm thì các nhân vật thường nói một cách khá thẳng thắn. Nhưng trong phim hài, họ rất hay chửi chữ, ẩn ý và đặc biệt là nói bừa. Bây giờ, mình mời các bạn xem một số phim hài của mình và cùng nhau sửa lỗi. Mình bắt đầu với phim Deadpool nhé. Ngay từ đầu, mình biết phim này sẽ có nhiều vấn đề về phụ đề. Trong danh đề trầm biếm của nó, người ta phiên dịch gratuitous cameo là một vai diễn khách mời không tốn tiền. Không, gratuity có thể có nghĩa là điều không tốn tiền, nhưng gratuitous có nghĩa là vu vơ. Vậy câu đó có nghĩa là một vai diễn vu vơ. Còn khi đến các cảnh bừa thì phụ đề còn rắc rối hơn nhiều. Ví dụ, khi Deadpool đang tìm kẻ thù của mình, tức là Francis, hắn ta tự hỏi Now, if I were a 200-pound sack of assholes named Francis, where would I hide? Nhưng Deadpool không nói don't bị thịt đâu. Hắn nói a 200-pound sack of assholes, tức là một túi đầy lỗ đít nặng 90 cân. Hoặc là khi Deadpool đang chuẩn bị đi đánh Francis, hắn phải tạm biệt Al, chủ nhà của hắn. Trong một cảnh trước, hắn đã nói là ngày xưa bà ta bị nghiện cocaine, nên khi chia tay bà ta, hắn nói And also, there's about 116 kilos of cocaine buried somewhere in the apartment, right next to the cure for blindness. Good luck. Rồi bạn của Deadpool hỏi bà ta You wanna get fucked up? không, anh ta hỏi You wanna get fucked up? get fucked up có nghĩa là dùng rượu bia hoặc ma túy cho đến khi thật say. Cho nên lời nói của anh ta có thể được phiên dịch đúng hơn là You wanna get fucked up? còn khi Deadpool đang đánh Francis, cả hai nhân vật đã mất hết vũ khí, nên Francis nói Fine. Feast. và Deadpool đáp lại Oh, sounds like your last Saturday night. tối thứ bảy cuối cùng của mày hả? Cái gì? Trời không tối đâu. Và chẳng ai nói hôm đó là thứ bảy cả. Deadpool nói sounds like your last Saturday night. Nhiều khi last có nghĩa là cuối cùng, nhưng trong cảnh này nó có nghĩa là vừa rồi. Phiên dịch sang tiếng Việt, Deadpool nói Oh, sounds like your last Saturday night. sao lại thế? Cái này rất bựa. Lúc trước, Francis nói Fine. Feast. cái này là a fist. Mình có thể dùng nó để đánh người khác đúng không? Nhưng fisting là một hành động tình dục liên quan đến cái này và một lỗ cơ thể mà rất ít người nhìn thấy. Cho nên ý của Deadpool khi nói Oh, sounds like your last Saturday night. là tối thứ bảy vừa rồi, Francis đã tận hưởng hành động ấy. Ew. Có thể ở cảnh đó không có một cách phiên dịch ngắn gọn nào mà vẫn giữ tính chất của hội thoại ấy. Và nhiều cảnh khác cũng thế. Mặc dù người ta phiên dịch đúng, nhưng nội dung liên quan đến một phần văn hóa Tây mà chắc các bạn chưa biết đến. Ví dụ trong cảnh này, khi Deadpool tự cắt tay và phun máu vào mặt của Colossus, thì hắn nói Are you there, God? It's me, Margaret. Are you there God? It's me Margaret là tên của một cuốn tiểu thuyết nổi tiếng ở nước mình. Nó nói về một cô gái đang dậy thì và nó giới thiệu cho độc giả, tức là các con gái tầm tuổi đó, nhiều thứ liên quan đến quá trình dậy thì ấy, đặc biệt là kinh nguyệt. Are you there, God? It's me, Margaret. Các bạn hiểu lời đùa chưa? Xem phim Inside Out cũng thấy một cảnh như vậy. Gia đình của Riley mới chuyển ở San Francisco và đêm đầu tiên ở đấy, Riley nghe thấy tiếng đáng sợ. What was that? Was it a bear? It's a bear! There are no bears in San Francisco. I saw a really hairy guy. He looked like a bear. Ở đây phụ đề đúng, nhưng chắc các bạn không hiểu câu đùa đâu. Thành phố San Francisco nổi tiếng vì nhiều điều khác nhau, và một trong những điều đó là ở đấy có rất nhiều người đồng tính. Ở bên Tây, có một tiểu văn hóa đồng tính gồm những đàn ông đồng tính cao to, khỏe mạnh, có nhiều lông, và họ đặt tên cho loại đàn ông này là bear. Cho nên khi nhân vật giận dữ này nói I saw a really hairy guy. He looked like a bear. thì có nghĩa là nó đã thấy một đàn ông thuộc về loại đó. Guardians of the Galaxy cũng có một cảnh nói đùa về văn hóa Tây một cách khó hiểu nếu không có ai giải thích. Xem cảnh sau nhé. And Quill, your ship is filthy. Oh, she has no idea. If I had a black light, the place would look like a Jackson Pollock painting. Chắc các bạn không biết Jackson Pollock là ai cả.
Ông ta là một họa sĩ nổi tiếng vì các ông ta ném sơn thành những bức tranh sôi động này. Còn nhân vật Star-Lord ấy, nói là dưới ánh sáng của đèn đen, trông phi thuyền của hắn như một bức tranh của ông Jackson Pollock ấy. Các bạn có biết chất nào xuất hiện dưới đèn đen không? Tinh dịch khô các bạn ạ. You got issues, Quill. Hoặc là ở phim 22 Jump Street, khi Schmidt và Janko mới vào đồn cảnh sát mới, Schmidt nói, Look at Dixon's office. Looks like a giant cube of ice. It looks like a giant cube of ice. Còn nghệ danh của diễn viên đóng vai của Dixon là gì? Ice Cube. Ha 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 ha. Ok, câu đùa đấy không hài hước lắm. Nhưng mình muốn nói về 22 Jump Street một chút nữa và tập trung về việc chơi chữ và việc dùng tiếng lắm. Ở đoạn đầu, khi hai cấm đang chuẩn bị làm đặc nhiệm, Schmidt nói, I got a new identity that's gonna be killer. sát thủ hả? Không, Schmidt không nói I've got a new identity, it's gonna be a killer, mà là I've got a new identity, it's gonna be killer. Ở trường hợp này, killer đang làm tính từ. Trong tiếng lóng của Mỹ, nó có nghĩa là thực sự bad out. I got a new identity that's gonna be killer. Hoặc ở cảnh này, hai nhân vật ngu đang nói là họ có thể vào thiên niên sử của bóng bầu dục. You're gonna be in like the annals of football history. Dude, you could make it into the annals of football history too. Nhưng mà từ thiên niên sử đó, tức là annals, thì họ đang vô tình phát âm sai thành annals. You're gonna be in like the annals of football history. Dude, you could make it into the annals of football history too. Anal là tính từ có nghĩa là liên quan đến hậu môn. Cho nên khi cậu này nói, We're gonna have to tear those annals up. thì có nghĩa là chúng ta sẽ phải xé các hậu môn đó. Ew. Zombieland cũng có một cảnh chơi chữ mà chắc các bạn chưa để ý. Cậu Columbus này đang tìm chỗ đi vệ sinh, cùng lúc đang nói về các nguyên tắc sống sót của cậu ta. Rồi cậu ta bị đám thây ma tấn công, cậu ta chạy trốn. Rồi cuối cùng, khi ban chết một thây ma, cậu ta nói, On the bright side, I found a place to go number 2. phụ đề sai rồi. Đúng là cậu ta vừa thực chứng nguyên tắc số 2, tức là bán 2 lần. Nhưng cậu ta nói là I found a place to go number 2. Các bạn đã xem video của Dan về cách nói giảm nói tránh chưa? Gotta go number 1, gotta go number 2. Go number 2 có nghĩa là đi vệ sinh nặng. Cho nên ý của cậu ta khi nói I found a place to go number 2. là cậu ta đã ỉa ra quần. Ew. Còn một cảnh nữa rất buồn cười là khi Columbus sắp hôn Wichita, rồi Tallahassee làm đứt quãng. Và ngày hôm sau, Wichita bỏ đi, thì Columbus nói You were like a giant cock-blocking robot like developed in a secret fucking government lab. không, Columbus có nói như một con robot khổng lồ. Nhưng cậu ta nói là You were like a giant cock-blocking robot. cock blocking? Block có nghĩa là làm trở ngại. Còn cock chỉ là con gà trống đúng không? Đúng, nhưng từ đó cũng có nghĩa là cái chim. Cho nên cụm động từ cock block có nghĩa là làm trở ngại cho cái chim. Tức là làm đứt quãng việc sắp làm tình của một đàn ông. You were like a giant cock-blocking robot like developed in a secret fucking government lab. Ok, mình sẽ kết thúc ở đây. Mình hy vọng các bạn đã học bài thơ mới. Và mình cũng hy vọng các bạn không nghĩ mục đích của video này chỉ là để chê hoặc coi thường những bản viết phụ đề Việt cho các phim tiếng Anh. Mình thấy nói chung họ làm rất tốt và phiên dịch hơn 99% là đúng. Mình chỉ hy vọng là sau khi xem video của Dan, các bạn sẽ đọc phụ đề một cách thông thái hơn, tức là không chấp nhận sự chuẩn xác của phụ đề ngay lập tức, mà thay vào đó thì cứ tò mò và nếu có thời gian thì tìm hiểu về lời nói chính xác của các nhân vật. Và chắc là nếu làm như vậy thì các bạn sẽ có thêm những kiến thức mới về tiếng Anh. Chúc các bạn xem phim vui vẻ nhé! Alright, that's it guys. I want to thank all of you for watching and I want to thank Ling for letting me film in her place. You're welcome, Dan. Tiện đây thì mình muốn giới thiệu về Lin Cup. Đây là sản phẩm thay thế băng vệ sinh từ Mỹ. Để tìm hiểu thêm thì bạn có thể ấn vào phần mô tả hoặc là xem video ở đây. Okay, bye guys.